Chi tiết Mazda 2 Sport 2022 đối thủ đáng gờm của Yaris, giá chỉ 600 triệu. Mazda 2 Sport 2022 đang nhận được khá nhiều sự quan tâm của đông đảo khách hàng nhờ thiết kế đẹp và trang bị đầy đủ tiện nghi. Nhưng đó chưa phải là tất cả, hãy cùng chúng tôi tiếp tục khám phá. Giới thiệu chung, Mazda 2 là mẫu xe hạng B hiếm hoi tại thị trường Việt Nam có cả tùy chọn sedan lẫn hatchback. Trong đó, Mazda 2 Sport 2022 chính là biến thể hatchback của dòng xe này. Mazda 2 Sport 2022 được phân phối tại thị trường Việt Nam dưới dạng nhập khẩu nguyên chiếc. Nó chịu sự cạnh tranh mạnh mẽ từ đối thủ Toyota Yaris 2022 hay Suzuki Swift 2022. Mazda 2 Sport mang tới khách hàng Việt Nam 4 tùy chọn màu sắc bao gồm đỏ, trắng, xanh và nâu. Ngoại thất cô đô trẻ trung cuốn hút. Mazda 2 Sport 2022 hatchback mang trong mình những đường nét quen thuộc của ngôn ngữ thiết kế cô đô trẻ trung, thể thao và lôi cuốn. Xe có kích thước dài, rộng, cao, tổng thể lần lượt là 4060 x 1695 x 1495 mm, nhỏ hơn đôi chút so với đối thủ Toyota Yaris. Thông số tương ứng lần lượt là 4145 x 1730 x 1500 mm. Đầu xe, từ phía trước, xe ghi dấu ấn cùng cụm lưới tản nhiệt dạng mặt cười đặc trưng. Bao quanh lưới tản nhiệt này là đường viền kim loại mạ chrome sang trọng. Cụm đèn pha hai bên trông mạch lạc và lôi cuốn nhờ kiểu thiết kế hình móc câu dứt khoát. Mazda 2 thế hệ mới trông ngầu hơn người tiền nhiệm với kiểu đèn sương mù vuốt nhọn đầy mạnh mẽ. Thân xe, từ bên hông, xe toát lên vẻ đẹp đậm chất linh hồn chuyển động cùng những đường gân dập nổi mềm mại, nhẹ nhàng. Gương chiếu hậu, tay nắm cửa sơn cùng màu thân đồng bộ. Gương chiếu hậu khá tiện dụng cùng loạt tính năng như tích hợp đèn báo rẽ cùng khả năng gập điện. Chiếc xe hatchback của Mazda sử dụng bộ la răng kích thước 16 inch hài hòa với tổng thể chung. Đuôi xe trông hơi ngắn không đẹp mắt và thanh thoát như thân và đầu xe. Đây là điểm trừ lâu năm của Mazda 2 cho đến nay vẫn chưa được khắc phục. Đèn hậu đặt ngang giữa thân và đuôi trông giống đôi mắt của một chú chuồn chuồn mềm mại, lôi cuốn. Phần gờ cốp thiết kế cao, qua đó mang lại sự mạnh mẽ cho tổng thể chung khi nhìn từ phía sau. Nội thất mới mẻ và bắt mắt. Bước vào khoang nội thất, xe Mazda 2 Sport 2022 ghi dấu ấn cùng những đường nét mới mẻ, trẻ trung. So với nhiều đối thủ cùng phân khúc, chiếc Mazda này được xem là có khoang hành khách đẹp nhất nhì hiện nay. Chiều dài trục cơ sở của xe đạt 2570 mm, lớn hơn con số 2550 của đối thủ Toyota Yaris. Khoang lái thoáng và rộng với kiểu phối màu trắng, đen tương phản. Khu vực này được Mazda thiết kế nhiều đường gờ nổi, gấp khúc, mang lại cảm giác mạnh mẽ hơn. Vô lăng tạo hình mới mẻ và lôi cuốn dù vẫn là loại bọc da thiết kế 3 chấu, có nhiều nét tương đồng với những người anh em như Mazda 3 Facelift hay Mazda 6, CX-5. Những chi tiết kim loại kết hợp hài hòa với chất liệu da tạo cảm giác sang trọng vượt trội. Hàng ghế trước rộng rãi, thoải mái ngay cả với những khách hàng có hình thể to lớn. Chất liệu bọc ghế là da cao cấp nhưng ghế ngồi có một điểm trừ nho nhỏ là chỉ được chỉnh cơ. Khoang hành khách ghi dấu ấn với ghế ngồi chỉnh chu, cẩn thận trong từng đường kim mũi chỉ, mang đến cho người dùng cảm giác thật êm ái khi trải nghiệm. Trong trường hợp cần thiết, người dùng có thể gập hàng ghế này theo tỷ lệ 60-40 nhằm gia tăng thể tích khoang hành lý trong trường hợp cần thiết. Tiếc là xe không có bệ tì tay và túi đựng đồ ở lưng ghế lái và các hộc cửa sau. Chi tiết nhỏ nhưng khiến Mazda 2 Sport 2022 chưa được đánh giá cao ở tính tiện dụng. Khoang hành lý không phải là điểm mạnh của xe Mazda 2 Sport 2022 khi có dung tích tiêu chuẩn chỉ là 280 lít, kém hơn đối thủ Yaris, có dung tích khoang hành lý tiêu chuẩn đạt 326 lít. Tiện nghi. Mazda 2 Sport 2022 chinh phục khách hàng nhờ một số trang bị tiện nghi hấp dẫn như màn hình LCD 7 inch, CD, AM, FM, Megapixel 3, kết nối AUX, USB và Bluetooth hỗ trợ đàm thoại rảnh tay, hệ thống âm thanh 6 loa. Ngoài ra, xe cũng được trang bị hệ thống điều hòa tự động cho khả năng làm mát nhanh, mạnh và sâu. Khi so sánh với các đối thủ thì những trang bị trên của mẫu hatchback này hiện đang được đánh giá khá cao. Động cơ quen thuộc. Mazda 2 hatchback 2022 không có sự thay đổi về động cơ, vẫn vận hành dựa trên sức mạnh của cỗ máy Skyactiv. Dung tích 1.5L cho công suất 109 mã lực tại 6.000 vòng phút và mô men xoắn cực đại 141 Nm tại 4.000 vòng phút, kết hợp với hộp số tự động 6 cấp và hệ dẫn động cầu trước. So với đối thủ Toyota Yaris thì sức mạnh về động cơ của hai sản phẩm này khá tương đồng. Cỗ máy xăng 1.5L 4 xi lanh thẳng hàng trên Yaris có khả năng tạo ra công suất tối đa 107 mã lực tại 6.000 vòng phút và mô men xoắn cực đại 140 Nm tại 4.200 vòng phút. Kiểm soát tốt, đầy phấn khích.
Vận hành chính là điểm mạnh của Mazda 2 Sport 2022 khi mà nó cho cảm giác kiểm soát tốt, chắc chắn và đầy phấn khích. Ở tốc độ trên dưới 100 km vẫn luôn rất đầm và chắc tay. Hiện tượng rung lắc rất hiếm khi xảy ra. Ngoài ra với việc trang bị hệ thống hỗ trợ lái G, Vectoring Control, mỗi cú vào cua của Mazda 2 Sport luôn vô cùng mượt mà, an toàn tận răng. Không hề thua kém bất kỳ đối thủ nào ở hạng mục an toàn quan trọng này. Mazda 2 Sport 2022 bảo vệ khách hàng nhờ danh sách các tính năng an toàn rất đầy đủ như hệ thống chống bó cứng phanh ABS, hệ thống phân phối lực phanh điện tử EDB, hỗ trợ phanh khẩn cấp BA, cân bằng điện tử DSC, hệ thống chống trượt TCS, hệ thống khởi hành ngang dốc HLA, hệ thống cảnh báo phanh ESS, khóa cửa tự động khi vận hành, chống sao chép chìa khóa, cảnh báo chống trộm, nhắc nhở thắt dây an toàn, camera, cảm biến lùi. Kết luận, mặc dù vẫn có một số nhược điểm nhưng các ưu điểm mà Mazda 2 Sport 2022 sở hữu đủ sức chinh phục đông đảo khách hàng, giúp xe trở thành cái tên nổi bật nơi phân khúc hatchback cỡ B tại thị trường Việt Nam hiện nay.